nghề. Cái máy cưa nó nổ lên một cái là mọi đau đớn trong người nó hết trơn. Nó làm nó giật dậy giống như mà con lăn mà đánh trống tung một cái là nó tinh thần nó nổi trội vậy đó. Mình là Phạm Thanh Tùng, 50 tuổi, nghề nghiệp là cưa cây, được 27 năm trong nghề. Nói mà chú nghe ha, chú có nghề này mưa gió thì cũng làm để nuôi mấy đứa con, thấy không? Trời ơi, quỷ sứ á, hồi nãy giờ cô nói chuyện, nãy giờ con không nghe cô nói hả? Dạ em bé mấy ra nè, mấy chuyện khác, lấy bánh cho em ăn vô nha. Một nụ cười bằng 10 tháng thuốc bổ, mà làm mà đừng có quạo, làm mình vui vẻ kia là nó làm như nó tinh thần lên á, cái vui lắm. Năm 93, ông anh vợ á, ông làm cái chạy cưa ở Dạ Cầu Mỹ Thuận á, đi theo ông cưa rồi cái mình làm như có cái duyên đó, cái người ta đi kêu cưa cây cái mình cưa luôn. Ta thấy hay quá cái ta kêu hoài ghét rồi cái mình đam mê nghề đó, cái nghề nó ghét vài nghề. Mình rút kinh nghiệm lần ghét rồi nó mới đạt tới được bây giờ. Cưa thì nó vất vả lắm, hồi xưa là cái thời đó là ít thịt sâu đó. Rồi kiến vàng nè, rồi ong mùi vẽ nè, rồi ong bần này kia, tất cả ong bù kẹp rồi đó, nó cắn nó chích nhức lắm. Kiến vàng cắn là nóng lạnh luôn đó. Nó giết sao bây giờ ông đánh cũng không sao nữa. Ông mùi vẽ mà đánh 5-6 con vô mặt là không bình thường, không gì chứ. Phải gán cài, mưa gió cũng cài nè. Gặp người ta mấy người thợ cưa kia là mưa không dám làm đâu, mưa nó trơn. Nhưng mà sợ sét đánh đó, tại cái máy mình đang nổ nó dẫn điện nó sét lên nó dễ nhập điện. Với cầm đồ sắt còn kia nó cử qua cái sét đánh. Mình ngoéo cái chân vậy nè, cái máy máu nó chạy không có đều. Rồi cái lâu lâu mình thả lỏng, cái chỗ đó không có nhánh đứng, mình bắt buộc phải đứng lên đó. Với tôi thăng bằng rồi cũng hay lắm, cho nên nó đỡ. Rồi chứ gặp người khác ta không dám đứng, nó quơ lắm, nó lắc. Nghĩ là mình biểu diễn mình vậy không phải cái đó, tại vì cái quen rồi có khi cũng như đang mỏi thầm cái đầu xuống cho nó đá cái mình lắm, cũng như nó đang mỏi lưng ha. Mỏi lưng là cái mình méo mình ngã cái đầu vô trầu nó gã cái lưng bực nó đà lắm. Có cái bảo hộ là nó lâu lắc nhưng mà nguy hiểm đó. Nguy hiểm là vậy nè, những cái mà để treo dây á, nó chọt vô mình né không được. Có một cái ông anh á là ông mới cưa cây còng mà nó nghiêng ngoài sông nè, nghiêng cái mương á, cái ông thắt cái dây bảo hiểm vô bụng vô cây còng, cái ông cưa ở trên nè, ông mở miệng xong luôn, mở miệng rồi cái ông cưa trên đây, ông cưa xuống vậy nè, mới nó chưa được nửa cây cái nó tét nó bung ra, vậy bắt buộc là nó cái dây bảo hiểm nó siết cái bụng ông. Cái ông đang còn máy nổ vậy ông cái cắt dây bảo hiểm luôn. Cái bắt đầu là ông gớt cái đùng xuống, cái nhánh còng gớt theo, mình gớt không có đè ổng, gớt cái đùng xuống rồi người ta ẩm ông lên là đi chợ gãy được mấy tháng á, nó siết vô. Thay vì mình không có đó là mình nhảy được, né được gì kia, cho nên ít xài dây. Tôi có xây kìa mà cho người ta chân dây sắm đâu có nhiêu tiền. Hồi chín mấy đó có cưa một cây ở dưới cái lậy, nó khoảng 25 mét ha, mà cái tàn nó nhiều lắm, tàn nó tính ra một gốc tư đất á, mà cưa ra củi mà 7-8 tấc xe tải lại chở là mấy ổng đếm là 9-18 thước củi á, 4 thời cưa là tôi bị đè kẹt cái giò, cái bằng giò mà tại vì cái giò mình móc như đây nè, cái thằng bạn nó bên kia nó cưa nhánh này mà không hay, cái nó nghiêng y như là cái xe nó mía mình ép vô cái giò mình, cái bầu nó phù lên, máu bầm ướt trong á. Rồi cái thằng đó thì bị nhánh cây nó búng, nó bật rồi nó bay qua bên kia, toàn ten trả luôn. Cái quảng hồn cái tuột xuống, 4 anh em đi về luôn. Xong ngày mai xuống cưa nữa mới xong cái đó đó. Cái ông già đó ông lợi hỗ trợ mấy chú gan nha, nó có con rắn bự lắm nha, bằng với tôi mà nó đưa cái đầu lên có cái mồng đỏ tót ở trên đó, mà xong mấy chú gan mấy chú không sợ vậy. Mà cây đó ngộ không có con kiến gì trên đó. Rồi có người ta nói không, mấy cây mà không có nó trơn trùi mà không có con gì ở nha, là có ông bà đổ không vậy đó, cho mày cưa cái đó hỏng bà bắt mày chân vậy đó, nó hù vậy đó. Nếu đúng theo mà cây đó mà để lại tới giờ ha, làm cái di sản của tỉnh mình ngon lắm. Nếu mà thí dụ đóng phim hoặc là đóng phim Thạch Xanh Lý Thông rồi cảnh nó quá đẹp luôn, nó đẹp chứ lắm luôn kìa, vui lắm.
mà đốt đang ta móc cái đường này ra ta bắt cầu đó. Cái này chụp hồi 18 19 tuổi á. Tóc nhiều lắm mà giờ hết tóc rồi, đầu hói rồi. Con mằng đứa sói đậu nội ơi. Mỗi lần cưa cái mạch cưa gì mất nín thở á, chứ thôi nó hít vô nó không tốt, cho nó lôi nín thở mà rồi hồi cái đầu mình xong mình thở. Đi nhiều nơi lắm, Trà Vinh, Sóc Trăng, nói chung là 9 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long này mình đi hết trơn rồi. Rồi cả đi Bình Long, Bình Phước ngoại, ra Con Tum, đèo Bảo Lộc, Đại Ninh gì làm tùm lum chứ đó, Triền Miện đó, rồi nó rủ ghê nhau đi gì đó. Mà thường mình đi đâu cái người ta mến đó. Đi chỗ nào cũng có em nuôi, chú nuôi, bác nuôi nhiều lắm. Bị tai nạn rồi nhiều lần lắm, như mấy cây mà mình đâu biết nó trong cái nhánh nó có bị bọng hay là bị kiến ăn mối ăn đó, có khi bò ra nó gãy nhánh cái té. Cũng có mấy lúc bệnh bị gãy xương đòn nè. Đi trung tâm chỉnh hình là mấy ông nói bắt cái miếng inox vô á là phải 3 tháng mới mổ ra, mà để dưỡng như vậy là cả năm mới làm được. Rồi tôi đi ra đắp thuốc nam, mấy ông cũng dặn có 3 tháng làm, cái tôi tháng 10 ngày tốn tiền con đi học á, phải cưa rồi cái là gờ tại nó thốn dữ lắm, gờ thử coi nó có gì sao không. Giờ cái nó có một cục gù ngay chỗ này nè, đây nè, tại mình làm sớm đó, hai bên đều gù hết, bên này cũng vậy nè, nó gù luôn. Nó đang làm mệt thiệt nhưng mà xuống cái nghỉ cái nó đỡ lại liền rồi, nó cũng quen rồi. Tính ra là giờ gãy xương trong mình là 7 lần rồi, bên 2 xương đòn, rồi một cái xương mu bàn tay, rồi xương cái ngón danh của cái cẳng chân, cái xương ức, rồi cái nứt xương thọ nữa, rồi cái gãy luôn cái chân này nè. Tính rồi cái rút kinh nghiệm, mà giờ nếu mà bỏ nghề này thì không có nghề nào để làm hết, để con đông rồi giờ mình đổi qua mình làm cu ly thợ hộ thì thu nhập không có nhiều, rồi nuôi không xể, rồi lớp nào nuôi mấy đứa đi ăn học đó, nếu mà chạy không ra ôm thì cũng không có sống nổi nữa. Cho nên gán mạo hiểm đeo theo nghề này. Gia đình là trên hết, thường tôi nói chọc ở sớm này với mấy bà chị vợ hai anh vợ vậy, tôi nói vợ của em là số 1, tôi nịnh vợ tôi lắm, tôi nói vậy đó. Rồi cho nên mà vợ tôi thương tôi lắm, nó được với mấy đứa con rồi đi em thương, đi mệt gì hết, trời ơi nhức lưng quá là xuống tôi đấm lưng. Giờ có con nhỏ nhỏ xíu đấy ha, trời ơi nó lên nó đấm lưng mạnh lắm đó, vui lắm. Nhờ vậy á mình mới lướt qua được. Hiện giờ đang bị thần kinh tọa, đang điều trị. Tôi thấy giờ tôi mỏi mệt hơn đó lắm. Hồi lúc còn phong độ rồi, còn cỡ 3 năm gì trước rồi, bây giờ cái tự nhiên mình mấy cái xương mình gãy hết, nó ảnh hưởng cơ với mấy cái gân đó, rồi giờ bị thần kinh tọa nữa, cho nên làm cũng chậm lại dữ lắm. Cây này kêu là cây săn máu. Cây này con chim tu hú nó thích ăn lắm. Hồi xưa mà mới có còn làm dàn đá đó, cái mấy anh em đi làm bạn dọ đi lợi cái cây này nè, gìn bắn tu hú. Cái trái này nó còn sống vậy nên ăn nó độc. Còn nó bung nghi nè, mình cạp cái cơm nó ngọt ngọt. Rồi ở trong nó có cái sọ trong nó như là cái cơm của dừa khô mình đó, ăn cũng được nữa, nó béo lắm. Mình đang đi đám tiệc hay đi đâu ha, cái nghe tiếng máy cưa ha, có lỡ coi thử mà Thầy Lai lắm, tính Thầy Lai cái tôi chỉ trỏ này kia cái nọ cái tao, ông mặc đồ vậy mà ông có làm cưa kéo gì đâu mà ông biết mà ông xếp ghế vô. Tôi đi lại đó đâu, tôi dậm cái giò tôi ngã ngay chỗ này nha, kéo ông xạo ông ơi, cái vậy cái tôi hạ cái bịch như vậy,
không tại ông cầm mấy cưa gì giếng như á, chứ tôi hơi cưa mà tại tôi thấy mấy ông cưa tôi phái lại mà mặc đồ đi đám á, nó vậy cũng nhảy vô vậy. Chốt thành đau. Ông với cái lại kêu tôi qua xuống cưa cây với hôm qua nè, nói thôi mấy ông đi chứ mà tôi bận tùm lum chứ. Thầy ơi có ông xuống đừng cười vui rồi kia là không đỡ mệt. Thí dụ mình nhá giọng, dạ giọng được nhiều giọng. Thí dụ hồi đó ngoài ở đây gần đây có cái chùa mà tôi ra chùa cái mấy đàn bà đó nói bà lão mới ra bà lão, cái bắt đầu mình kêu bà lão thì nói giọng bà lão. Mèn ơi tôi mới ra ha, mấy cô mấy gì mạnh khỏe ha, gia đình một ngày bình riêng có gì bạn nói có qua mừng con nè. Cái họ có đi qua kia cái đàn ông thì nói ôi ông lão lúc này có đi cưa không lão. Mèn ơi lúc mà nói mấy chú nghe ha, cũng có nghề này mưa gió thì cũng làm để nuôi mấy đứa con thấy không. Rồi cái có mấy đứa nít rồi lại á, cô Tùng mới ra, cô mới ra. Trời ơi bị sứ á, nãy giờ cô nói chuyện, nãy giờ con không nghe cô nói hả? Nó nghe nè, mấy đứa hồi vô gót cho cô miếng nước thì cô ca cổ cho nghe. Cái nó vỗ tay nó cười chứ đó. Có một lần nó vô quán cơm mà cái ông kêu sức môi, sức mình đâu biết. Cái mình ngồi bên kia đi với một bạn, cái mình nói giọng sức môi bà chủ ơi, bữa nay ăn cái gì mềm mết nhược nhột nướng ăn mắc lỗ chết ha. Cái nói vậy hoài, cái hồi kia nó quay cái mặt vậy cái mình thấy cái môi sức mình đâu nói trở lại bình thường thì nó nói vậy là ông nội này nãy giờ ổng nhái giọng mình sao, cái gì bắt buộc mà nói sức môi luôn tới ổng đi về. Tính ra cưa mấy năm nay là tôi dư được 5 đứa con với dư được cái số hộ nghèo mà tôi ghét tôi thoát được tôi lên cái cận nghèo. Tôi hãnh diện lắm, tôi tính sinh ra mà giờ sinh ra cũng sợ con đông đó mình nuôi nó không nổi đâu. Ba làm con khỉ. Ba làm con khỉ leo cây. Bây giờ ở đây có vườn đất mà không có bằng phán. Nếu mà có bằng phán được cái mình vay tiền nhà nước đó, cái mình có đồng tiền đó, cái mình cải tạo qua cái vườn lại. Cái hạn chế cái nghề này như hạn chế leo cây á, là mình cho em út mình leo là cũng giống như mà người ta mến mình á thì mình lợi đó, mình lãnh giá hữu nghị đàng hoàng hết rồi mình cho anh em làm, mình chỉ cách cho nó cũng như mình cố vấn đi cho nó làm vậy, cũng như mình yêu nghề phải làm vậy rồi mình kết hợp làm vườn chứ giờ leo trèo cũng đuối.